Xin chào tất cả mọi người, cảm ơn mọi người đã quay trở lại với channel của mình. Và ngày hôm nay sẽ là một cái review khá là vui vẻ của một cuốn sách tên là Sisu mà mình đã nhận được từ anh Vui Lên, từ giveaway của anh ý. Để mà tham gia nhiều giveaway hơn nữa, mọi người đừng quên subscribe cho channel của anh Vui Lên, cũng như là lên và like cái fanpage của anh ý ở trên Facebook nha. Và trước khi bắt đầu review cuốn sách này thì mình sẽ cho các bạn xem những cuốn sách mà dạo này mình nhận được. Thực sự là mình không ngờ là mình trúng nhiều giveaway như thế, vậy còn trúng liên tục ấy. Nên là đây mình sẽ cho các bạn xem. Và cuốn sách đầu tiên mà mình nhận được đó chính là Me Before You. Cuốn sách này thì đã quá nổi tiếng rồi, chắc là cũng không cần phải giới thiệu lại với các bạn nữa. Đây là một cuốn sách tình cảm. Thế cho nên là mình nghĩ là mình sẽ không mở cái bọc của nó ra đâu, mà mình sẽ để bán hoặc là tặng cho một người khác. Đây là một cuốn sách mà mình nhận được từ Gbook Coffee. Đây là một quán cà phê sách rất là rộng rãi, đẹp đẽ và có rất là nhiều sách, đặc biệt là sách ngoại văn. Các bạn có thể tới đây để mà thưởng thức đồ uống khá là rẻ và cũng có một không gian đọc sách tuyệt vời nữa. Ở đây họ cũng bán sách ngoại văn nhé. Và giveaway thứ hai mà mình đã thắng đó chính là giveaway cuốn sách Mùi Hương Trầm của anh Vui Lên. Đang rất là vui bởi vì cái cuốn sách này là một cuốn sách viết về Phật và đạo Phật. Thế nên là mình cực kỳ hy vọng được đọc ngay cái cuốn sách này. Cảm ơn anh Vui Lên vì đã tặng em và tặng mọi người cuốn sách tuyệt vời này. Tiếp theo cũng là một cuốn sách mà mình nhận được từ anh Vui Lên mà mình đã nói từ nãy rồi, đó chính là cái cuốn sách chủ đề ngày hôm nay, Sisu. Đây là một trong 3 cuốn sách thuộc cái bộ sách Phong cách sống Bắc Âu của nhà xuất bản First News Chí Việt. Sự thật là mình chưa đọc bất cứ một cuốn sách nào của nhà xuất bản này cả. Thực ra cũng không hẳn là có định kiến gì đâu, mà đơn giản là mình thấy là nhà xuất bản này không xuất bản những thứ mà mình quan tâm ấy, nên là mình cũng không để ý lắm. Cho đến khi mà anh Vui Lên bắt đầu giới thiệu những cái cuốn sách mà nó khiến cho mình quan tâm hơn rất là nhiều, đấy là những cuốn sách về lối sống này, những cái thứ mà mình cực kỳ quan tâm. Thế nên là sau khi xem hai review của anh ý về cuốn sách Hugo và cuốn sách Lagom trong cùng cái bộ này, thì mình quyết định là mình sẽ đọc cuốn sách này. Và may quá tự nhiên anh ý làm giveaway, thế là mình cũng đăng ký nhận cái cuốn này và mình nhận được thật. Thế là hôm nay mình sẽ review cuốn sách này để cho nó đủ bộ. Thành ra là trên YouTube đã có 3 cái review cho cả bộ 3 của First News Chỉ Việt. Các cậu hiểu ý mình rồi đấy. Đó, đấy là tất cả những gì mà mình nhận được thông qua giveaway của cái thời gian vừa qua, và mình rất là vui và mình cũng khá là buồn cười bởi vì bình thường thì mình không trúng nhiều giveaway như thế đâu. Và bây giờ mình sẽ cho các bạn xem một cái đơn hàng Fahasa. Tại sao mình lại mang cả Fahasa vào đây? Đó chính là bởi vì Fahasa có một chương trình tích điểm để mà đổi thành tiền mặt để mà mua sách ý. Thì tất cả những gì bạn cần phải làm là bạn viết review sách. Mỗi review được chấp nhận thì bạn sẽ được 5.000. Và cứ như thế thôi, mình đã viết review đến mức mà mình được gần 100.000 và mình đã mua một cuốn sách. Cũng là do anh Vui Lên review và mình cực kỳ muốn đọc nó, mình phát điên lên ý. Thế là cuối cùng mình cũng đã nhận được cuốn sách này một cách miễn phí. Kéo đen. Yes! Mở ra được rồi. Sẵn sàng. 3, 2. Sống không cần tiền. Mình thực sự rất là muốn đọc cái cuốn sách này từ khi anh Vui Lên làm cái video mà giới thiệu về những cái cuốn sách mà anh ấy thấy hay nhất 2018 ấy, và có cái cuốn sách này ấy. Mình nghe xong mình kiểu mình phải mua ngay lập tức ấy, nhưng mà mình không muốn tốn tiền. Kỳ không? Thế nên là mình phải chờ mãi đến khi nào mà mình đủ tiền ở trên Fahasa để mà mình mua được cái cuốn sách này ấy. Oh my god, trời ơi mọi người, cuối cùng mình cũng đã mua được rồi ấy. Thật là xuất sắc ấy, mình sẽ làm review cho cuốn sách này. Bởi vì là mình biết là nó sẽ hay ấy, bởi vì anh Vui Lên bảo là nó hay ấy. Và mình cũng rất là thích ý tưởng của nó, mình rất là quan tâm ấy, mình rất là quan ngại luôn ấy. Thế nên là mình sẽ đọc cuốn sách này. Nếu mà hay mình sẽ mua luôn tập 2, bởi vì cuốn sách này có đến 2 tập liền. Và có một cái rất là hay ho là cái cuốn sách này nó to hơn mình tưởng rất là nhiều. Và nếu các bạn so sánh với Me Before You ấy, đây, nhìn này, trời ơi. Đây chính là cái phần mà mình review cuốn sách Sisu mà mình vừa nói lúc nãy. Thì Sisu là gì? Các bạn cần phải đọc cuốn sách để biết Sisu là gì. Thực sự đó, đây là một phong cách sống của người Phần Lan mà các bạn. Trước hết thì các bạn cần phải biết một chút về Phần Lan. Thứ nhất là Phần Lan rất lạnh, chúng ta đều biết điều đấy. Và chất lượng cuộc sống của họ rất là cao. Và cái quan trọng là chúng ta đều biết một điều về giáo dục Phần Lan, là đây là giáo dục tốt nhất thế giới. Nói chung là đây đều là những thứ mà các bạn chắc là đã biết rồi. Mình chỉ nói lại để các bạn hiểu được là tại sao mà các bạn nên đọc cái cuốn sách này. Về một cái đất nước tuyệt vời như vậy, về một cái đất nước mà họ cũng rất là khiêm tốn ấy.
Và các bạn nên đọc cái cuốn sách này để hiểu về cái tinh thần của họ và để hiểu được là làm sao mà họ gặt hái được cái thành công như vậy. Đầu tiên nó cho mình hiểu biết về Sisu, Sisu là cái gì, làm sao để người Phần Lan có được Sisu và Sisu hiện hữu trong cuộc đời như thế nào, và cũng như là cái cách để mà những người khác như chúng ta có được Sisu. Sự thật là khi mà mình đọc cái cuốn sách này thì mình nhận ra là Sisu thực ra là nó hiện hữu khắp mọi nơi, chỉ là mình không biết gọi tên cái đấy là Sisu thôi. Cái này hình như anh Vui Linh cũng đã nói về Lagom rồi thì phải. Tức là qua cuốn sách này mình đã học được ra rất là nhiều điều về Sisu và cũng học được ra một cái mấu chốt quan trọng là Sisu không phải là đặc quyền riêng của người Phần Lan, mặc dù nó là đặc trưng của người Phần Lan, nhưng chúng ta đều có thể học hỏi theo tinh thần Sisu này và khiến cho bản thân chúng ta mạnh mẽ hơn, khiến cho bản thân chúng ta Sisu hơn. Điểm mình thích về cuốn sách này thực sự là thứ nhất, khổ của nó rất là bé. Mình không ngờ nó là hình vuông như thế này đâu, và nó rất là đẹp luôn. Từ bìa sách cho đến bên trong, tất cả mọi thứ đều được làm rất là đẹp. Chữ thì không phải là ít đâu, nhưng mà cái cách trình bày như thế này thì khiến cho chữ trông không quá là nhiều, không quá là khó đọc ấy. Thế cho nên là một cái cuốn sách mà nó rất là nhiều thông tin như thế này nhưng mà lại được trang trí rất là đẹp, mình thấy nó rất là dễ đọc. Mình cũng rất là thích cái cách mà tác giả đưa cái trải nghiệm cá nhân của cô ý vào trong cái cuốn sách này để nói lên và để chứng minh cái tinh thần Sisu của người Phần Lan xuất hiện ở khắp mọi nơi. Mình cực kỳ là thích những cái điều đấy, và nói chung ý là đây là một cuốn sách rất là đặc biệt. Mình chưa đọc Hugo, mình cũng chưa đọc Lagom, nhưng mà mình khá là chắc là mình có thể hoàn toàn tự tin recommend cho các bạn cái cuốn sách Sisu này. Đơn giản là bởi vì nó là một thứ rất là mạnh mẽ, một thứ cực kỳ giàu cảm hứng, và cái quan trọng ấy là nó rất thực tế. Và cái cách mà tác giả truyền tải không những là khiến cho bạn đọc có thể hiểu rõ được Sisu là gì, mà còn có thêm động lực để bắt đầu tìm kiếm sự Sisu ở trong bản thân mình. Nhưng mà cuốn sách này cũng có những điểm trừ nhất định của nó mà mình không nói thì không được. Đầu tiên là ngắt quãng hơi bị nhiều. Mỗi một trang lại là một ý, và mình có cảm giác là những cái ý này hoàn toàn không có liên kết gì với nhau. Các bạn cứ đọc đi thì sẽ hiểu. Thực sự là trang trước đang vừa nói về một chủ đề và trang sau đã sang ngay một chủ đề mới. Mình không thích cái kiểu này lắm, nó không hề có một cái liên kết gì với nhau cả. Nhưng mà mình muốn biết rõ hơn là cái điều gì khiến cho Sisu nó nổi bật như thế so với những cái phong cách sống khác. Cái điều gì mà khiến cho Sisu trở thành một phần của Phần Lan như thế, và cái điều gì khiến cho cả thế giới lại có những con người phải đi nghiên cứu sâu về Sisu như thế. Nếu như các bạn đọc về cái định nghĩa của Sisu ấy, nó không thực sự đặc biệt đến thế, nó là một thứ rất là đơn giản. Tại sao nó lại là một cái đặc thù của người Phần Lan, và tại sao không phải là những nơi khác trên thế giới, và nó có khác gì với các nước Bắc Âu khác. Đấy là cái mà mình muốn biết thêm. Tóm lại là mình nghĩ các bạn nên đọc Sisu hay là cả ba cuốn sách trong cái bộ này luôn. Bắc Âu là một nơi có thời tiết cực kỳ khắc nghiệt, nhưng mà con người của họ có một chất lượng đời sống cực kỳ là tốt, giáo dục rất là tuyệt vời, an ninh xã hội tốt. Tại sao lại như thế? Mình nghĩ là các bạn nên đọc về cái phong cách sống của họ. Mình nghĩ là các bạn nên đọc về con người của họ. Rồi, thế thôi. Cảm ơn mọi người vì đã xem cái video này.